Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của SensitySoft. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình HA kết hợp với SD-WAN để load balancing hai đường Internet. Trong thực tế triển khai thì chúng ta có thể sẽ gặp mô hình triển khai bao gồm hai firewall Fortinet và hai đường WAN của hai nhà mạng khác nhau. Khi đó chúng ta có nhiều cách khác nhau để có thể vừa dự phòng về firewall vừa dự phòng về Internet. Trong video này thì mình sẽ xây dựng một mô hình kết nối full mesh để chúng ta vừa có thể cấu hình HA để dự phòng firewall, vừa cho phép các bạn cân bằng tải lưu lượng truy cập Internet giữa nhiều liên kết ISP khác nhau bằng tính năng SD-WAN. Và PPPoE mình sẽ quay trên firewall, đồng nghĩa với việc mình sẽ cần brick modem nhà mạng do trên firewall thì thường không hỗ trợ để cắm đầu quang của nhà mạng. Với mô hình này thì nó cung cấp dự phòng kết nối cho Internet của bạn nếu một trong hai đường Internet bị lỗi, hoặc cả trong trường hợp một thiết bị firewall trong cụm HA bị lỗi thì mạng của chúng ta vẫn hoạt động. Trong mô hình của mình thì mình sẽ sử dụng thêm hai WAN switch ở phía trước để kết nối full mesh xuống firewall. Khi đó thì các WAN switch này mình sẽ nối hai link xuống hai firewall bên dưới. WAN switch 1 mình sẽ nối hai link xuống port 1. Còn WAN switch 2 mình sẽ nối hai link xuống port 2. Các bạn lưu ý phần link này cần cắm cùng cổng để cấu hình đồng bộ trên hai firewall nhé. Hai WAN switch này thì không có gì đặc biệt, các bạn chỉ cần các switch có từ 3 cổng mạng trở lên là được. Và các switch này cũng không cần phải cấu hình gì, các bạn cũng có thể chỉ sử dụng một switch ở đây cũng được. Nhưng với mô hình này thì chúng ta đang dự phòng cả về firewall và đường Internet, nên các bạn cũng nên sử dụng hai switch ở đây để dự phòng luôn cả cho switch này nữa. Tránh trường hợp sử dụng một switch thì nếu switch đó hỏng, chúng ta sẽ mất kết nối cả hai đường Internet luôn. Ngoài ra thì có một số modem nhà mạng hỗ trợ tính năng bridge từ một cổng WAN sang nhiều cổng LAN. Khi đó thì các bạn có thể nhờ kỹ thuật nhà mạng cấu hình bridge một cổng WAN vào hai cổng LAN để chúng ta có thể sử dụng luôn modem này thay cho các WAN switch. Lúc này đường quang nhà mạng sẽ cắm vào cổng WAN trên modem. Từ modem chúng ta sẽ cắm hai link từ hai cổng đã được bridge xuống hai firewall là ok. Các bạn sẽ không cần phải đầu tư các WAN switch này nữa, modem của nhà mạng sẽ thay thế luôn WAN switch của mình trong mô hình. Tuy nhiên thì không phải modem nào cũng hỗ trợ bridge xuống nhiều cổng, mình cũng không rõ modem nào thì hỗ trợ, cho nên là các bạn cần phải liên hệ trực tiếp với nhà mạng để được tư vấn nhé. Ok, trước tiên mình sẽ cấu hình HA Active Passive trên hai firewall trước. Phần cấu hình HA này cũng không có gì đặc biệt, mình cũng đã có video mô tả chi tiết rồi nên mình sẽ làm nhanh nhé. Sau khi cấu hình HA Active Passive xong thì các bạn nhớ kiểm tra phần đồng bộ hóa nhé. Khi nào cả hai thiết bị đều thể hiện dấu tích V màu xanh là ok. Còn không thì các bạn có thể vào CLI để thực hiện đồng bộ. Mình sẽ vào CLI để đồng bộ. Đa phần nếu cả hai firewall cùng model, cùng firmware và license, nếu các bạn cấu hình HA ngay từ đầu thì sẽ không gặp trường hợp này. Nếu một trong hai firewall các bạn thay đổi cấu hình trước khi cấu hình HA thì sẽ hay gặp phải, hoặc trường hợp database liên quan đến antivirus, IPS khác nhau thì cũng hay gặp phải. Ok, hai firewall đã được đồng bộ. Giờ mình sẽ cấu hình interface. Port 3 là cổng kết nối xuống mạng LAN, mình sẽ đặt IP trên cổng này. Mình sẽ bật thêm DHCP server để cấp IP cho client.
Tiếp theo mình sẽ cấu hình YPP PoE trên hai cổng WAN. Hai WAN đã nhận được IP, giờ mình sẽ cấu hình SD-WAN để cân bằng tải hai đường WAN này. Mình sẽ tạo một SD-WAN zone mới. Tạo hai member là hai cổng WAN và add vào SD-WAN. Ok, SD-WAN đã up. Mặc định thì SD-WAN sẽ sử dụng suộc IP để cân bằng tải. Mình sẽ đổi sang cân bằng tải theo session để test cân bằng tải do mình chỉ đựng một PC test thôi. Các bạn có thể lựa chọn cơ chế cân bằng tải theo nhu cầu của mình nhé. Tiếp theo mình sẽ cấu hình một default route ra Internet. Interface sẽ là cổng SD-WAN. Cuối cùng là cấu hình policy cho phép mạng nội bộ ra Internet. Giờ mình sẽ test trên PC. PC mình sẽ để nhận IP DHCP. Mình sẽ ping ra 8.8.8.8. Ping OK. Mình sẽ trace để xem client đã được cân bằng tải trên hai WAN chưa. Ok, client đã truy cập Internet trên cả hai WAN. Bây giờ mình sẽ reboot một firewall để kiểm tra nhé. Trên PC mình sẽ ping -T để test. Fortinet 1 đang là primary nên mình sẽ reboot firewall này. Sau khi Fortinet 1 reboot thì Fortinet 2 sẽ nhảy lên làm primary và tiếp tục xử lý gói tin. Do đó hầu như không có downtime khi một thiết bị lỗi. Mình sẽ vào firewall để kiểm tra. Firewall secondary đã lên làm primary.
Sau khi Fortinet 1 khởi động xong thì nó sẽ có role là secondary do mình không bật tính năng chiếm quyền. Hai cổng WAN vẫn hoạt động bình thường. Giờ mình sẽ tắt một cổng WAN đi để test. PC vẫn ping bình thường. Ok, như vậy với mô hình kết nối này thì chúng ta có thể kết hợp tính năng HA và SD-WAN trên FortiGate để dự phòng cả về thiết bị và đường Internet. Nếu các bạn gặp khó khăn gì có thể comment bên dưới video để mọi người cùng khắc phục nhé. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.